Phùng Thiệu Phong không thể buông tay Triệu Lệ Dĩnh, xem anh ấy đối xử với Lệ Dĩnh thế nào sau ly hôn. Giữa những ánh đèn rực rỡ của giới giải trí Hoa ngữ, nơi mà mọi câu chuyện tình yêu đều có thể trở thành tiêu điểm của hàng triệu ánh mắt, mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn là đề tài khiến công chúng vừa tò mò, vừa xúc động. Dù đã chính thức ly hôn, nhưng dường như giữa họ vẫn tồn tại một sợi dây vô hình, một mối liên kết không thể dễ dàng cắt đứt. Người ta thường nói, yêu một người sâu đậm đến mức từng thở cùng nhịp, dù buông tay cũng không thể thật sự rời xa, và câu chuyện của Phùng Thiệu Phong với Triệu Lệ Dĩnh chính là minh chứng sống động cho điều đó. Sau khi thông tin ly hôn được công bố, làng giải trí như nổ tung, báo chí, mạng xã hội tràn ngập những câu hỏi, những suy đoán, tại sao hai người từng đẹp đôi như vậy lại chia tay, ai là người chủ động, có cơ hội nào để họ tái hợp không? Triệu Lệ Dĩnh chọn cách im lặng, cô tiếp tục công việc, tập trung vào các dự án phim và chăm sóc con trai. Còn Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng luôn xuất hiện với dáng vẻ lịch lãm, tự tin, lại trở nên trầm lặng hơn bao giờ hết. Anh ít tham gia sự kiện, từ chối nhiều lời mời phỏng vấn. Thậm chí trong những buổi ghi hình, người ta nhận ra ánh mắt anh hay trôi về phía xa xăm, như đang tìm kiếm một hình bóng quen thuộc đã rời khỏi cuộc đời anh. Bạn bè thân thiết của Phùng Thiệu Phong tiết lộ, sau ly hôn, anh vẫn giữ nguyên những thói quen từng có khi còn sống cùng Triệu Lệ Dĩnh. Mỗi sáng, anh vẫn pha một tách cà phê đen, mở nhạc nhẹ, bản nhạc mà Lệ Dĩnh từng thích nghe mỗi khi đọc kịch bản. Trong nhà, trên kệ tủ vẫn còn một vài món đồ nhỏ của cô, một chiếc cốc sứ, vài cuốn sách, thậm chí là bức ảnh cả hai từng chụp trong chuyến du lịch ở Nhật Bản. Anh không nỡ dọn đi, cũng không muốn chạm vào. Người ta nói, Phùng Thiệu Phong không quên chỉ là đang học cách sống cùng với nỗi nhớ. Dù không còn bên nhau, nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn xuất hiện đâu đó trong từng câu nói của anh. Trong một lần phỏng vấn truyền hình, khi được hỏi về người phụ nữ khiến anh nể phục nhất trong giới nghệ sĩ, Phùng Thiệu Phong chỉ cười nhẹ rồi đáp, là người từng cùng tôi đi qua những năm tháng rất đẹp. Dù bây giờ mỗi người một con đường, nhưng sự kiên cường và nỗ lực của cô ấy luôn khiến tôi trân trọng. Câu nói ấy khiến khán giả xúc động, ai cũng biết anh đang nói về ai. Và khi người dẫn chương trình hỏi lại, nếu có thể quay ngược thời gian, anh có muốn thay đổi điều gì không? Phùng Thiệu Phong chỉ im lặng vài giây rồi đáp nhỏ, có lẽ tôi sẽ nắm tay chặt hơn một chút. Đó không phải là lời hối hận, mà là nỗi đau của một người đàn ông chưa bao giờ thật sự buông tay. Trong ánh mắt anh, dường như vẫn còn vẹn nguyên hình bóng của người phụ nữ tên Lệ Dĩnh, người đã cùng anh viết nên một câu chuyện tình đẹp như cổ tích, rồi kết thúc trong tiếc nuối. Nhiều lần, cư dân mạng bắt gặp Phùng Thiệu Phong âm thầm xuất hiện tại những nơi Triệu Lệ Dĩnh có lịch trình, không phải để gặp gỡ công khai, mà chỉ là đứng lặng trong góc khuất, nhìn cô từ xa. Có lần cô quay chương trình ngoài trời, anh lặng lẽ đến cùng một người bạn, đội mũ đen, đeo khẩu trang. Khi ánh đèn máy quay hướng về cô, anh chỉ im lặng nhìn, ánh mắt chan chứa điều gì đó vừa tự hào vừa xót xa. Một nhân viên đoàn phim từng tiết lộ, có hôm, trời mưa, anh ấy gửi trà sữa đến cho cả ekip, không để lại tên, chỉ nhắn, mong mọi người làm việc vui vẻ. Nhưng ai cũng đoán được người gửi là ai. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy chỉ khẽ cười, không nói gì, nhưng ánh mắt cô dường như cũng dao động. Có lẽ, dù đã không còn là vợ chồng, họ vẫn hiểu nhau đến mức không cần lời nói. Sau ly hôn, cả hai cùng chia sẻ quyền nuôi con. Phùng Thiệu Phong rất yêu thương con trai bé Tưởng Tưởng, anh thường đến đón con đi học, đưa con đi chơi, và mỗi khi nhắc đến mẹ, anh luôn nói bằng giọng đầy ấm áp, mẹ con rất giỏi, con phải giống mẹ nhé. Anh chưa bao giờ để con cảm thấy thiếu vắng tình thương. Thậm chí, mỗi lần sinh nhật con, anh đều gọi điện cho Lệ Dĩnh để cả hai cùng chúc mừng bé. Dù chỉ là vài phút nói chuyện, nhưng với anh, đó là khoảnh khắc quý giá khi anh có thể nghe lại giọng cô, dù chỉ qua điện thoại. Có người từng chứng kiến cảnh Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi dạo trong công viên. Anh kiên nhẫn buộc dây giày cho con, rồi nhẹ nhàng bảo, sau này lớn lên, con phải bảo vệ mẹ nhé. Câu nói tưởng chừng đơn giản, nhưng lại là minh chứng cho một tình yêu chưa bao giờ biến mất. Tình yêu vẫn được anh lưu giữ trong tim, chỉ là chuyển hóa thành sự quan tâm, thành hành động dịu dàng nhất. Người ta tinh ý nhận ra rằng, mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh có dự án mới, bài đăng của cô trên Weibo luôn nhận được like đầu tiên từ tài khoản của Phùng Thiệu Phong. Dù không bình luận, không chia sẻ, nhưng hành động nhỏ ấy đủ khiến cộng đồng mạng xôn xao. Khi cô đạt giải thưởng, nữ diễn viên xuất sắc nhất, Phùng Thiệu Phong cũng lặng lẽ gửi hoa chúc mừng. Trong tấm thiệp nhỏ, anh chỉ viết vỏn vẹn, em xứng đáng với tất cả. Không ồn ào, không phô trương, đó là cách một người đàn ông từng yêu sâu sắc thể hiện sự tôn trọng. Sau chia tay, anh không còn ở bên cạnh cô như trước, nhưng vẫn âm thầm đứng phía sau, dõi theo từng bước cô đi. Có những đêm, khi mọi thứ đã yên ắng, anh ngồi trong phòng khách nhìn ánh đèn hắt qua khung cửa sổ, cốc cà phê nguội dần, bản nhạc mà cô từng thích vẫn vang lên khe khẽ. Anh nhớ đến những buổi sáng hai người cùng nấu ăn, nhớ nụ cười dịu dàng của cô khi ôm con vào lòng. Anh từng nói với một người bạn thân, chúng tôi chia tay vì khác biệt trong suy nghĩ, không phải vì hết yêu. Tôi không oán trách, chỉ mong cô ấy hạnh phúc, nhưng người bạn ấy biết rõ, trong từng chữ chúc phúc của anh,
có cả một trời tiếc nuối, bởi anh hiểu, có những người dù đã lạc mất nhau trên đường đời, vẫn mãi ở lại trong trái tim. Câu trả lời là không, Phùng Thiệu Phong không thể buông tay Triệu Lệ Dĩnh không phải vì anh yếu đuối, mà bởi tình yêu ấy đã trở thành một phần trong anh, ăn sâu vào từng kỷ niệm, từng thói quen, từng nhịp thở, anh không còn cố níu kéo, nhưng cũng chẳng bao giờ thật sự rời xa. Anh sống cùng nỗi nhớ, để nó trở thành động lực giúp anh tiếp tục bước đi. Mỗi lần nhìn thấy cô cười trên màn ảnh, anh lại thấy trái tim mình ấm lên, dù chỉ trong thoáng chốc. Người hâm mộ của cặp đôi này vẫn chưa bao giờ từ bỏ niềm tin rằng một ngày nào đó họ sẽ quay lại với nhau, bởi lẽ từng ánh mắt, từng hành động của Phùng Thiệu Phong đều nói lên điều đó. Anh chưa từng quên cô, chưa từng ngừng yêu. Có lần, trong một buổi phỏng vấn, khi phóng viên hỏi anh tin vào việc những người từng chia tay có thể quay lại không, anh đáp khẽ, mỉm cười, nếu họ vẫn còn yêu, thì tại sao lại không? Câu trả lời ấy khiến cộng đồng mạng bùng nổ, nhiều người tin rằng, trong sâu thẳm, anh vẫn mong có ngày Triệu Lệ Dĩnh sẽ quay về. Có thể không phải là ngày mai, cũng không phải năm sau, nhưng ở một thời điểm nào đó trong tương lai, khi cả hai đã đi qua giông bão, họ sẽ lại mỉm cười nhìn nhau, như chưa từng xa cách. Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng có tất cả, nhưng cũng từng đánh mất điều quý giá nhất. Dù cuộc sống của anh vẫn tiếp diễn, dù cả hai đều bận rộn với con đường riêng, nhưng giữa họ vẫn tồn tại thứ tình cảm khó gọi tên. Không còn là tình yêu nồng nhiệt, không còn những lời hứa, mà là một niềm thương thầm lặng, thứ tình yêu không cần được đáp lại, chỉ cần được tồn tại. Bởi lẽ, đôi khi yêu một người không phải là giữ họ lại, mà là dõi theo họ với tất cả chân thành. Và với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh mãi mãi là người anh không thể buông tay dù chỉ trong một khoảnh khắc của cuộc đời. Buổi sáng hôm ấy, bầu trời Thượng Hải trong xanh đến lạ, nắng chiếu nhẹ qua những tán cây, phản chiếu lên mặt hồ trong khuôn viên phim trường. Một buổi quay mới sắp bắt đầu, đoàn làm phim tất bật chuẩn bị cho cảnh quan trọng. Ai cũng bận rộn, không ai ngờ rằng hôm nay sẽ trở thành ngày đặc biệt nhất trong suốt quá trình ghi hình này mà hai người từng yêu nhau sâu đậm, từng là vợ chồng, sẽ gặp lại sau bao năm xa cách. Phùng Thiệu Phong được mời đến trường quay với tư cách khách mời đặc biệt trong dự án điện ảnh mới. Anh không biết rằng, người đảm nhận vai nữ chính trong phim chính là Triệu Lệ Dĩnh. Mọi chuyện dường như được sắp đặt bởi số phận. Khi anh bước vào khu vực quay, trái tim anh đập nhanh hơn bình thường. Ánh nắng rọi qua khung cửa, chiếu lên dáng người nhỏ nhắn đang thử phục trang ở phía xa. Cô mặc một chiếc váy dài màu be, mái tóc buông nhẹ sau vai. Dù đã nhiều năm trôi qua, nhưng chỉ cần một cái liếc nhìn, anh vẫn nhận ra cô ngay lập tức. Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng là cả thế giới của anh. Khoảnh khắc ấy, thời gian như dừng lại, tất cả tiếng ồn ào xung quanh đều tan biến, chỉ còn anh đứng đó, lặng im, nhìn cô bằng ánh mắt ngỡ ngàng xen lẫn xúc động. Triệu Lệ Dĩnh quay lại, khi ánh mắt cô chạm vào anh, trong giây lát, mọi ký ức ùa về. Những buổi sáng cùng nhau ăn sáng, những đêm thức khuya đọc kịch bản, tiếng cười, nước mắt, tất cả như thước phim quay chậm lướt qua tâm trí cô. Cô thoáng sững sờ, rồi mỉm cười khẽ, lâu rồi không gặp. Phùng Thiệu Phong cũng mỉm cười đáp lại, nhưng trong ánh mắt anh có cả một trời cảm xúc. Lâu thật, chỉ 2 câu nói, ngắn gọn, nhưng đủ khiến cả đoàn phim xung quanh nín thở, bởi họ biết đây không phải là cuộc gặp bình thường, mà là cuộc gặp của hai con người từng có quá khứ sâu đậm. Buổi quay bắt đầu, cảnh đầu tiên là cảnh hai nhân vật chính gặp nhau giữa cơn mưa. Triệu Lệ Dĩnh đứng giữa mưa, còn Phùng Thiệu Phong trong vai người đàn ông đã lạc mất tình yêu bước tới che ô cho cô. Khi đạo diễn hô action, cả hai nhập vai tự nhiên đến mức mọi người xung quanh đều ngỡ rằng họ đang sống thật trong khoảnh khắc ấy. Anh tiến lại gần, ánh mắt dịu dàng nhưng chất chứa điều gì đó sâu kín. Nước mưa hòa lẫn vào gương mặt cô, trôi theo giọt nước là đôi mắt long lanh đến xót xa. Anh nói lời thoại, nhưng giọng anh run run. Anh từng nghĩ, chỉ cần em hạnh phúc, anh có thể chịu đựng mọi nỗi đau. Nhưng giờ đây, khi đứng trước em, anh mới nhận ra, anh chưa từng hết yêu. Câu thoại là của nhân vật, nhưng khán giả biết đó cũng là tiếng lòng thật sự của Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh nghe câu ấy, trái tim khẽ run, cô nhìn anh, đôi môi hơi mím lại, như đang cố kìm nén điều gì đó. Đạo diễn hô, cắt, nhưng không ai trong đoàn dám phá vỡ không khí ấy, bởi rõ ràng, giữa hai người vẫn còn tồn tại thứ gì đó, một dòng cảm xúc chưa bao giờ ngủ yên. Buổi quay kết thúc, Triệu Lệ Dĩnh ngồi nghỉ ở ghế bên cạnh, lau mồ hôi. Phùng Thiệu Phong bước đến, đặt một chai nước lên bàn, uống đi, hôm nay trời nắng quá. Cô nhận lấy, khẽ nói, cảm ơn. Không ai nói thêm điều gì trong vài giây, chỉ nghe thấy tiếng gió thổi qua tán lá. Anh nhìn cô, ánh mắt chứa đựng cả trăm điều muốn nói. Em dạo này bận lắm à? Phim mới, quảng cáo, rồi chăm con nữa. Con vẫn khỏe chứ? Khỏe, nó vẫn nhắc đến anh đấy. Câu nói khiến tim anh trùng xuống, anh khẽ cười, giọng nghẹn lại, anh cũng nhớ con lắm. Họ nói chuyện thêm đôi chút về công việc, về cuộc sống. Không có trách móc, không có oán hận, chỉ còn lại sự bình thản của hai người từng đi qua bão tố và giờ chỉ muốn được yên lòng. Trước khi rời đi, anh khẽ nói, anh vẫn dõi theo em đấy, Lệ Dĩnh, thật tốt khi thấy em hạnh phúc. Cô chỉ mỉm cười, nhưng trong nụ cười ấy,
có chút gì đó cay đắng, bởi cả hai đều hiểu họ vẫn quan tâm đến nhau, vẫn còn yêu, nhưng có những thứ không thể quay lại như xưa. Đêm, khi ánh đèn thành phố hắt lên khung cửa, Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình trong phòng khách sạn, cô mở điện thoại, thấy một tin nhắn gửi đến từ số quen thuộc. Hôm nay gặp em, anh thấy lòng nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Cảm ơn em đã mỉm cười với anh. Cô đọc tin nhắn ấy, nước mắt khẽ rơi, cô muốn trả lời, nhưng ngón tay dừng lại giữa chừng. Cuối cùng, cô chỉ nhấn gửi một biểu tượng mặt cười đơn giản. Phùng Thiệu Phong ở bên kia thành phố, nhìn tin nhắn ấy, khẽ bật cười. Một nụ cười vừa hạnh phúc vừa đau lòng. Anh biết, chỉ cần cô bình an, như vậy đã đủ. Ngày hôm sau, hình ảnh cả hai cùng xuất hiện tại phim trường lan tràn khắp mạng xã hội. Hàng triệu bình luận xuất hiện, Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đóng phim. Liệu đây là tín hiệu tái hợp? Ánh mắt anh ấy nhìn cô ấy vẫn như ngày nào, không thể là diễn được. Tình yêu thật sự không bao giờ mất đi, họ vẫn thuộc về nhau. Cả hai không bình luận gì, nhưng người hâm mộ vẫn âm thầm hy vọng. Bởi chỉ cần nhìn vào khoảnh khắc họ mỉm cười với nhau trên phim trường, ai cũng có thể cảm nhận được tình yêu ấy chưa bao giờ kết thúc, nó chỉ đang chờ một cơ hội được nở hoa lần nữa. Thời gian có thể cuốn đi tất cả, danh vọng, ánh hào quang, những cuộc hẹn vội vàng. Nhưng có một thứ mà ngay cả năm tháng cũng không thể xóa nhòa, đó là tình cảm chân thành giữa hai trái tim từng hòa chung nhịp đập. Phùng Thiệu Phong không thể buông tay, bởi trong anh, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là người cũ mà là một phần ký ức đẹp nhất của cuộc đời. Còn Triệu Lệ Dĩnh, dù không nói ra nhưng ánh mắt cô vẫn dịu dàng mỗi khi nhắc đến anh, như thể vẫn giữ lại chút gì đó ấm áp giữa lòng. Có lẽ, định mệnh vẫn đang chờ một ngày thích hợp để họ bước lại gần nhau. Bởi tình yêu thật sự dù có đi vòng bao xa, cuối cùng vẫn tìm thấy đường về.